Hoa Thần Vũ, ngọn lửa sao hỏa cháy lên giữa bóng tối. Khi ánh đèn đỏ rực chiếu lên sân khấu Phật Sơn và ca khúc Người sao hỏa, bản Mặt trời mọc vang lên, khán giả đã hiểu, đêm nhạc này không chỉ là một buổi concert. Nó là lời tiễn biệt, là tiếng nói thay cho một người không thể lên tiếng nữa, đó là Vu Mông Lung. Hoa Thần Vũ vốn nổi tiếng là người kín tiếng, hiếm khi chia sẻ đời tư hay bình luận về những vấn đề nhạy cảm trong giới. Nhưng lần này, anh chọn cách đặc biệt để nói. Không phát biểu, không công khai, chỉ dùng sân khấu và âm nhạc, ngôn ngữ duy nhất mà những nghệ sĩ bị bóp nghẹt vẫn có thể dùng để thở. Trong phần giữa concert, khán giả tinh ý nhận ra những chi tiết lạ. Một đoạn clip ngắn hiện hình ảnh bầu trời đêm, nơi một ngôi sao đỏ rực bỗng vụt sáng rồi biến mất, tiếng vọng xa xăm được lồng ghép với nhịp trống trái tim. Và cuối cùng, dòng chữ dành cho một người bạn từng yêu ánh sáng hiện lên. Không ai được nhắc tên, nhưng tất cả đều biết anh đang nói về ai. Vu Mông Lung và Hoa Thần Vũ từng là bạn thân từ cuộc thi Superboy 2013. Khi đó, Vu Mông Lung dừng lại ở top 10, còn Hoa Thần Vũ tiến thẳng đến ngôi quán quân. Cảnh tượng năm ấy vẫn được khán giả nhắc lại. Hoa Thần Vũ khóc nức nở sau khi bạn mình bị loại, ôm chặt Vu Mông Lung ngay trên sân khấu. Tình bạn giữa họ từ đó không chỉ là sự gắn bó trong nghề, mà là một mối dây sâu sắc giữa hai người nghệ sĩ có tâm hồn đồng điệu. Hoa Thần Vũ gọi Vu Mông Lung bằng cái tên đặc biệt giữa họ. Anh ấy gọi Vu Mông Lung là Lung Nhi. Chỉ riêng điều này đủ cho thấy họ thân thiết với nhau tới mức nào. Những năm sau này, khi showbiz Trung Quốc bắt đầu trở nên khắc nghiệt hơn, Hoa Thần Vũ vẫn âm thầm giúp đỡ Vu Mông Lung trong các dự án âm nhạc. Họ không nói nhiều, nhưng vẫn theo dõi nhau trong từng bước đi. Đến khi Vu Mông Lung rời đi một cách đột ngột, đầy uẩn khúc, người ta chờ đợi Hoa Thần Vũ sẽ nói gì. Anh đã chọn im lặng, rồi hát. Sự im lặng của Hoa Thần Vũ không phải hèn nhát, mà là một hình thức phản kháng tinh tế. Anh hiểu rằng, trong ngành giải trí, nơi lời nói có thể bị bóp méo, thì âm nhạc lại là vùng tự do duy nhất. Và trong đêm Người sao hỏa ở Phật Sơn, tự do ấy đã được đốt cháy, rực rỡ, dữ dội, nhưng cũng đầy bi thương. Khán giả kể lại rằng, khi anh cất tiếng trong ca khúc Người sao hỏa, giọng anh run nhẹ, mắt hoe đỏ. Dưới ánh đèn đỏ cam, mô phỏng bầu khí quyển sao hỏa, những hình ảnh về ngọn lửa và gió hiện lên như một phép ẩn dụ. Có ai đó đã bị cuốn đi, nhưng tinh thần vẫn còn cháy. Đó không chỉ là concert, mà là một lễ tưởng niệm bằng nghệ thuật. Hàn Hồng, chị đại showbiz, cũng bật khóc trong đêm nhạc tại Nam Kinh, với sân khấu lấy cảm hứng từ Tân Cương, quê hương của Vu Mông Lung. Một nghệ sĩ khác là Clyde đã viết riêng một ca khúc tưởng nhớ người bạn quá cố, Vu Mông Lung. 3 nghệ sĩ, 3 sân khấu khác nhau, nhưng đều chọn cùng một thời điểm, cùng một cách. Dùng âm nhạc để nói, thay cho điều họ không thể nói. Cư dân mạng bình luận, không phải họ không dám lên tiếng, mà là đang lên tiếng theo cách riêng. Khi nghệ sĩ bắt đầu hát bằng nước mắt, nghĩa là họ đang sống trong sợ hãi. Hoa Thần Vũ từng bị loại khỏi danh sách nghệ sĩ được quảng bá công khai sau khi thừa nhận có con với Trương Bích Thần. Nhưng anh vẫn đứng vững nhờ tài năng và lòng yêu nghề. Năm nào anh cũng tổ chức concert, tự sáng tác, tự sản xuất, xây dựng hình tượng người sao hỏa, biểu tượng cho những ai khác biệt, lạc lõng giữa thế giới này. Và chính hình tượng ấy, giờ đây trở thành nơi anh gửi gắm nỗi đau của mình cho người bạn thân thiết. Người hâm mộ gọi Hoa Thần Vũ là quái vật âm nhạc, không chỉ vì kỹ thuật đỉnh cao, mà vì khả năng biến cảm xúc thành sức mạnh. Nhưng trong concert này, sức mạnh ấy lại mềm yếu đến lạ. Anh hát bằng cả trái tim, và từng ánh mắt, từng động tác đều chứa một nỗi nghẹn ngào khó tả. Giới nghệ sĩ Trung Quốc, qua những hành động âm thầm như vậy, đang dần bộc lộ một mặt khác của ngành công nghiệp giải trí, nơi sự im lặng trở thành ngôn ngữ chung và nỗi buồn là sợi dây kết nối họ lại với nhau. Hàn Hồng khóc trên sân khấu. Clyde viết nhạc tiễn biệt. Hoa Thần Vũ hát cho một ngôi sao đã tắt. 3 sân khấu, chung một nỗi đau. 3 tiếng lòng, 3 cách thể hiện, nhưng cùng hướng về một người, một nỗi tiếc thương và một khát vọng tự do,
giữa bầu trời đang dần khép lại. Và khi ánh đèn cuối cùng tắt đi, Hoa Thần Vũ cúi đầu thật sâu, không nói lời nào. Khán giả đứng dậy, im lặng vỗ tay. Trong khoảnh khắc ấy, âm nhạc đã trở thành lời cầu nguyện cho Vu Mông Lung và cho chính những người vẫn còn ở lại, tiếp tục hát trong bóng tối. Said I made up my mind.